Ráng xử lý xí đi. Cứ lát điện đó hả? Lát giờ đâu? Đâu lát đâu. Đều mưa cái đồ mắc điện. Mắc điện. Ngồi chú bắn đâu, tôi mắc bên này chú. Cứ lấy tay mình thao tác đi, mình sửa vậy đi. Rồi sửa đi, bạn đi. Rồi bật ra. Rồi ok.